Chào các bác nhé. Đây là tour tầm mới của em. Hôm nay đang ăn 4 ngày 2 rồi các bạn. Và hiện nay tầm nó khá dày. Hiện nay tầm nó đang quá dày quá các bác. Nên là hôm nay em sẽ san ra thêm một luống nữa để cho nó đảm bảo được cái độ thưa trong quá trình cho ăn. Con tầm nó sẽ ăn được đều và tầm nó phát triển đều, nó không bị còi các bác nhé. Sau đây em sẽ giá máy ở đây và ra cùng với bà xã nhà em san thêm một luống nữa. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Người Tỷ Hồng. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Đây em ra phụ bà xã nhà em các bạn. Để san làm 3 luống thì em sẽ tách cái bạt này ra các bác nhé. Em sẽ kéo sang một bên, kéo đủ cái khoảng trống ở giữa để em giải thêm một cái bạt nữa. Cái chuồng ở cái luống này em đã rắc vôi rồi nên là hôm nay em không có rắc thêm nữa. Các bác san thì trước khi san chúng ta cũng nên rắc cho một lớp vôi nhẹ ở bên dưới cho nó hút ẩm và nó sát được khuẩn. Và em sẽ rắc lên cái bạt mới này một lớp vôi các bác nhé. Rắc lên lớp vôi và sau đó em sẽ nhặt tách phân sang. Rắc cái vôi này mục đích để cho nó vừa hút ẩm và vừa nó sát được các cái loại vi khuẩn có thể gây nấm bệnh các bác nhé. Đây em dùng toàn bộ bằng vôi bột. Vôi này em tôi ra từ cái vôi cục. Vôi cục em về đổ nước vào, tôi ra. Và sau đó thì nó tan thành bột rồi thì em sẽ lấy để em sử dụng. Bao gồm cả rắc chuồng và cho tằm ăn. Mà sau đó thì em sẽ nhặt chúng ta sẽ nhặt trọn một số cái cành ở bên trên, chúng ta nhặt đều ra để cho nó thưa cái bớt quân ra. Quá trình nuôi thì các bác cũng không nên để dày quá các bạn. Khi chúng ta nuôi dày quá thì cái con tằm nó sẽ không ăn đều. Nó không ăn đều thì dẫn đến là cái con tằm của chúng ta nó sẽ bị còi và nó phát triển không đều các bác nhé. Nên là quá trình nuôi chúng ta cố gắng nuôi ở cái mức độ dày vừa phải. Và tuy nhiên thì chúng ta cũng không nên nuôi thưa quá. Tại vì quá trình chúng ta giãn quân mà thưa quá thì cho ăn nó rất dễ bị dư cái lá dâu các bác nhé. Và cho ăn trên luống nó dư lá dâu, nó sẽ bò hết lên trên và cái dâu lá ở bên dưới nó không ăn hết được thì sẽ dẫn đến vừa lãng phí dâu. Khi tằm của chúng ta nó bị dư lá dâu, nó sẽ bị thối. Các cái lá dâu của chúng ta sẽ bị trong luống sẽ bị thối và nó ra một cái khí rất nóng các bạn. Nó sẽ ảnh hưởng không tốt đến con tằm và đây là cái nguồn để lây bệnh cho tằm rất mạnh. Cái quá trình nuôi thì thường thì dạy ăn 4 ngày 2 là em bắt đầu giãn thêm ra 3 luống các bác nhé. Tại một hộp của em đợt này khá nhiều quân. Thường thì khi em bắt tằm về là tằm ăn 3 và em giải ở một luống như thế này. Sau đó cho nó ngủ dậy thì ngày đầu tiên thì em sẽ san ra làm 2 luống. Và ăn đến ngày 3 con tằm nó to hơn rồi, nó dày hơn rồi thì em tiếp tục san ra làm 3 luống và em nuôi cho tới hết 3 ngày các bác nhé. Rồi nó ăn 4 khoảng 3 ngày, sau đó nó sẽ ngủ và dậy ăn dỗi. Và sau khi dậy ăn dỗi con tằm nó phát triển lớn lên thì em tiếp tục san ra. Thường thì một hộp em nuôi khoảng 5 đến 7 luống. Khi em san ra là các cái chuồng thì em nuôi full hết các bác ạ. Và tầm khi san ở cái tằm ăn dỗi ở những video trước em đã chia sẻ với các bác rồi.
chúng ta có nhiều cách để chúng ta san, có thể nhặt cành như em đây. Và nếu mà chúng ta quá trình nuôi cái cây dâu nó dư nhiều và có tằm chết ở dưới nhiều, nó sẽ bị nóng, thì chúng ta có thể thay phân. Tuy nhiên thì thường thì em nuôi khi nào tằm ngủ dậy em mới thay phân các bác nhé. Một tua tằm của em nuôi em chỉ thay phân 2 lần. Sau khi ngủ 3 dậy em thay 1 lần. Ngủ 3 thì lúc đấy nó chỉ có 1 luống thôi các bác nhé. Nên là thay phân khá nhanh. Và đặc biệt là cần phải thay phân khi tằm ngủ 4 dậy. Vì tằm ngủ 4 dậy là cái lượng phân ở bên dưới luống tằm chúng ta đã khá nhiều rồi. Chúng ta không thay phân thì cái lượng phân nó khá nhiều, cái luống tằm của chúng ta sẽ dày. Và đặc biệt là khi tằm ngủ 4 dậy, nó sẽ một số con nó sẽ bị bệnh. Chúng ta thay đi để cho nó hạn chế tối đa cái việc lây bệnh các bác nhé. Những con tằm bệnh, tằm chết ở bên dưới nó sẽ nằm ở bên dưới hết. Chúng ta nhặt những con tằm khỏe mạnh sang một bên, và cái tằm chết, tằm bệnh ở bên dưới và những cái phân và những cây dư này thì chúng ta sẽ đổ nó đi. Cái cách ta thay phân cho tằm thì ở những video trước em cũng đã chia sẻ rồi. Các bác có nhu cầu thì cứ xuống những video ở bên dưới của em để các bác xem và tham khảo. Hiện nay cái mô hình nuôi tằm như của em đây đang phát triển khá mạnh ở Tây Nguyên các bạn. Đặc biệt ở một số tỉnh như là Lâm Đồng, Gia Lai, Đắk Lắk. Hiện nay nhiều bà con đang đầu tư trồng khá nhiều. Và hiện nay cái giá kén tằm cũng tương đối ổn định. Đây cũng là một trong những cái mô hình để các bác có thể tham khảo và phát triển kinh tế của gia đình. Với kinh nghiệm của bản thân em thì chúng ta nuôi làm sao để cái con tằm nó ở cái độ dày vừa phải là tốt nhất các bác. Chúng ta không nên nuôi dày quá, đông quân quá hoặc thưa quá. Khi san thì chúng ta nhặt cho nó đều các bác nhé. Chúng ta nhặt các cái cành, chúng ta nhặt so le, tránh làm sao để hạn chế, tránh cái việc mà chúng ta nhặt sau này cái luống tằm chỗ thì nó thưa quân quá, chỗ thì nó dày quá, thì chúng ta cho ăn thì con tằm nó phát triển sẽ không đều. Đây em này. Và quá trình san luống xong rồi, nếu mà các bác nuôi cảm thấy có một số chòm nó vẫn còn dày quân, thì lúc đấy các bác có thể nhặt những cái chỗ dày, chúng ta đưa ra chỗ mỏng. Thường thì cái khu vực nào dày quân ấy chúng ta cho ăn nó sẽ hết trắng trước các bác nhé. Còn những cái vị trí mà thưa quân thì cái cây dâu nó sẽ còn lại. Còn cành to rất khó nhặt. Những cái cành cây dâu rất to các bạn, em nhặt một cây nó đi cả chòm luôn. Hiện nay một số bà con của chúng ta nuôi thường nó hay bị sinh ra rất nhiều các cái loại bệnh như bị chết mủ, bị đi ỉa, rồi chết vôi, là chúng ta nuôi nó đạt không cao, thậm chí có người nuôi phải đổ bỏ đi, rất đáng tiếc. Nên là quá trình nuôi tằm các bác cũng nên lưu ý thường xuyên chúng ta vệ sinh để tránh cái con tằm nó bị nhiễm các cái mầm bệnh.
Như bản thân em nuôi thì rất nhiều tour rồi, cũng chưa có tour nào bị nặng đến mức phải bỏ đi các bạn. Thường thì em sẽ san, trước khi san là em cắt bữa, em để cho ăn hết các bác nhé. Thì các bác thấy hiện nay trên các cái luống tằm của em là nó ăn đã trắng rồi. Chứ còn khi chúng ta thay san luống xong rồi cho ăn thì các bác hạn chế để ăn hết trắng như thế này. Tại vì chúng ta để ăn hết trắng như thế này thì cái khoảng thời gian này con tằm nó sẽ bị đói các bạn. Đặc biệt là khi tằm ăn dỗi, chúng ta để tằm đói thì khi tằm chín lên né thì là cái chất lượng né nó sẽ không cao, cái kén nó sẽ mỏng và nhỏ, và cái đạt năng suất không cao. Như vừa rồi em nuôi một hộp thường là cứ đạt từ 60 đến hơn 70 kg kén các bác nhé. Hiện nay giá kén trên thị trường, hôm rồi nhà em mới cân là giá là 192.000. Rồi với giá nó cả như thế này cũng khá cao rồi không các bác. Đấy, như vậy là em đã san xong, san đều ra thêm luống thứ 3. Và bây giờ sau khi san xong thì em sẽ rải dâu cho ăn các bác nhé. Em lấy dâu đây đi anh, ra anh bốc vào. Và khi em nuôi bạt, em rải bạt dày như thế này, em sẽ kê gạch để chúng ta đi cho ăn các bác nhé. Tránh trường hợp là chúng ta cho ăn một thời gian nữa, cái luống tằm của chúng ta nó sẽ khá cao, để con tằm nó sẽ bò ra là chúng ta không thể đi lại được, và chúng ta phải dọn cái lối đi nó rất lâu. Một số bác nuôi bạt như em đây thì nuôi nguyên một cái bạt lớn các bác. Tuy nhiên em nuôi thì em cắt bạt theo khổ 1,2 m một bạt, và mỗi bạt này em nuôi một luống. Mục đích em cắt ra để cho nó quá trình nuôi là cái hơi nước ở bên dưới nền nên nó dễ thoát các bạn. Và quá trình chúng ta dọn phân, cái bạt nó nhỏ chúng ta cũng rất dễ. Đặc biệt là khi chúng ta san luống như của em đây, là em sẽ tách hai luống, em sẽ kéo một bạt sang một bên và rải một cái bạt mới ở giữa. Thì khi chúng ta san đều hai luống sang nó rất dễ, không phải bê lại đi nhiều. Sau khi san xong thì hiện nay bà xã nhà em đang cho ăn các bác nhé. Đối với cho tằm ăn thì các bác cũng nên lưu ý là ban ngày chúng ta cho ăn mỏng và cho ăn nhiều lần. Thường thì em cho tằm ăn một ngày khoảng 4 bữa các bác nhé. Bữa sáng khoảng 6 giờ là em cho ăn một bữa, và một bữa trưa thì hiện nay khoảng 11 giờ rồi, em cho ăn một bữa nữa. Rồi bữa chiều là khoảng 4-5 giờ chiều em cho ăn các bạn. Và bữa thứ tư là bữa đêm. Đối với ban ngày thì em cho ăn mỏng hơn, thì ban ngày thời tiết nó nóng và chúng ta có thể thường xuyên chúng ta chêm cho ăn được. Còn với bữa 10 giờ đêm thì em cho ăn dày hơn, thì ban đêm cái thời gian từ đêm đến sáng nó dài hơn các bạn. Và đặc biệt là đêm cái thời tiết nó cũng mát nữa, nên là chúng ta cho ăn dày nó không ảnh hưởng nhiều đến con tằm.
Đấy, như vậy là em đã san ra thành 3 luống khá đều không các bác. Để em cho ăn xong rồi các bác nhé. Đấy, hiện nay sau khi cho ăn thì con tằm nó đã bắt đầu trèo lên lá, bắt đầu đỏ ăn rồi các bác nhé. Và ăn ngày nay, ngày mai nữa, ăn đủ 3 ngày, ăn 4 thì lứa tằm này của em nó sẽ ngủ các bạn. Và sau khi ăn 4 xong nó ngủ khoảng 2 ngày, nó sẽ dậy để ăn dỗi các bác nhé. Ăn dỗi mất 5 ngày nữa là em bắt đầu được thu hoạch rồi. Cái chu tằm này của em khá khỏe đẹp các bạn. Và rồi đến hiện nay là không có cái hiện tượng bị bệnh gì cả. Như vậy là em cũng vừa quay chia sẻ với các bác về cái cách san luống tằm của nhà em, và chia sẻ với các bác một số cái nội dung liên quan đến kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình nuôi tằm. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin mến chào và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.